quá. Được sự thống nhất của hai gia đình ấy, hôm nay và Thái Bình chúng tôi lên đây ấy, thì một đó là vợ chồng ông bà Hùng Vương, không các bạn biết đâu, nên là em anh trai của Hùng, tôi cũng là anh trai của bà Hùng. Các phong tục tập quán địa phương để hai gia đình hay họ là chứng kiến đến lễ để ăn hỏi để cho hai cháu chuẩn bị tới là tổ chức đại lễ hành hôn và cháu với nhau. Ông đây là trưởng của họ nội tộc của tôi nên có ý kiến phát biểu và nhận lễ của các cụ ông bà và nhà trai đã làm lễ trước hết là gia tiên, sau đó hai họ và hai đình ta cùng thảo luận bàn bạc các nghi thức tiếp theo cho xây dựng hạnh phúc tòa giáo khi vào. Cháu thơ và mẹ của cháu thơ và tiếp theo là bà nội của cháu thơ và đây là bà ngoại và toàn thể hôm nay có mặt đây là các ông các bà các chú các tổng các tỉnh đại diện cho bà cha của tôi hôm nay là có mặt đông đủ và anh em trong tộc chúng tôi hôm nay là đã tổ chức nghi thức là đón tiếp miếng trầu miếng cau ngày xưa chữ tình chữ duyên ngày nay kết chặt bao trăm năm tình đôi lứa hai họ tình thông ra giờ khăn thiết sẽ kết dây tơ hồng đôi lứa nên vợ chồng son sắt son đôi duyên trầu cau đình đám duyên thắm duyên nồng
thuyền đã sang sông, đậu bến uyên ương. Đang đang bình đang duyên tốt duyên lành, hạnh phúc trăm năm không hề phải uống miếng trầu miếng cầu. Ngày xưa chữ tình chữ duyên, ngày này miếng trầu miếng cầu. Ngày xưa chữ tình chữ duyên, ngày này ngày hội năm xưa. Năm nay nhớ nghĩa xưa anh lại sáng tìm miếng trầu anh nhận năm ấy, để hôm nay anh đến tìm em. Hội làng đông vui là thế mà sao em vẫn đứng một nơi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại.
Có cô bà họ ở trai và nhà cái. Hôm nay con có bà, hôm nay ta có mặt đây là đại diện cho hai họ và bốn bên. Thế thì buổi sáng nay thì họ nhà trai gia đình các gia đình họ nhà trai cũng như là cháu trong hội cùng thì bây giờ các cô họ nhà trai đã có lễ xin dâu tới gia đình họ nhà gái chúng tôi. Thế thì thay mặt cho gia đình thì là kính mời mẹ của cháu Hiếu và ông Nghiêm là bố của cháu Thơ lên nhất lễ xin dâu của nhà trai để làm cái lễ lên trên trên nhà làm lễ gia tiên các cháu thắp hương. Sau đó hai gia đình hai họ ta chuẩn bị tổ chức dưới nhà trai xin dâu họ gái chúng tôi đã đưa cháu dâu về rồi gắn các cô cậu bà nhà trai. Rộn ràng hạnh phúc đang tràn dâng, nồng nao lâng lâng sao xuyến đến ngập lòng. Ngày đám cưới đưa tình ta lên ngôi cao thắm trầu xanh đẹp duyên đôi lứa. Rộn ràng kiều rước dâu về dinh, ngân gian xa xa câu hát thăm đường tình. Tình kết tái đắm trời xanh non thơ, kỷ niệm xưa thật rồi như ta ước mơ. Nhớ không em trò chơi đám cưới ngày xưa, tóc cô dâu tha xuống kết bông mười giờ, bên chú rể lên trần che lỏng vàng lá chuối, xây tổ ấm nguyên hương mơ ước ngày nên đôi. Mỗi tờ sắc son bạc đầu, gian khó vẫn không sợ, ta một lòng bên nhau, tình ta vẫn mãi xanh nồng nàn đậm sâu. Chuyện nhận ra đã từ lâu lắm rồi.
Yeah.
gia đình và nhà gái. Đó là sự hiện diện của ông Hà Hữu Nghiệp và bà Hoàng Thị Thiện. Quý vị chúng ta hãy dành một tràng pháo tay thật lớn, thật nồng nhiệt để chào đón đại diện của gia đình và nhà gái. Và ban tổ chức chúng tôi xin được thân thành giới thiệu sự hiện diện ra mắt của đại diện gia đình và nhà trai. Đó là sự hiện diện của ông Bùi Thanh Hùng và bà Vũ Thị Hương. Một tràng pháo tay thật lớn, thật nồng nhiệt để quý vị chúng ta cùng chào đón đại diện của gia đình và nhà trai. Và cho phép ban tổ chức chúng tôi xin được thân thành giới thiệu sự hiện diện ra mắt của hai nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay. Đó là sự hiện diện của chú rể Trung Hiếu và cô dâu Hà Thơ. Một tràng pháo tay thật lớn để quý vị chúng ta cùng chào đón sự hiện diện của cô dâu và chú rể. Kính thưa quý vị, tình yêu chính là những tình cảm thiêng liêng nhất mà tạo hóa đã ban cho con người chúng ta. Có lẽ rằng chỉ có con người chúng ta mới thể hiện được sự duyên dáng, sự lung linh cũng như sự thể nào của tình yêu. Và ngày hôm nay tình yêu của đôi bạn trẻ Trung Hiếu và Hà Thơ cũng không nằm ngoài đó. Và lúc ở đây cho phép ban tổ chức chúng tôi xin được trân trọng tuyên bố chương trình Tiệc Mừng Hạnh Phúc của đôi bạn trẻ Trung Hiếu và Hà Thơ xin chính thức được bắt đầu. Quý vị chúng ta hãy dành những tràng pháo tay thật lớn, thật nồng nhiệt để chúc mừng cho tình yêu của Trung Hiếu và Hà Thơ. Thưa tất cả và quý vị chúng ta đang chúc mừng hạnh phúc cho cô dâu và chú rể. Chúng tôi xin được kính mời quý vị chúng ta cùng hướng mắt về sân khấu của hội trường để quý vị chúng ta cùng chứng kiến cho những hình ảnh thể hiện sự ngọt ngào, sự lãng mạn và sự nồng nàn trong tình yêu. Và xin được trân trọng kính mời cô dâu và chú rể hai bạn cùng tiến lên phía giữa của sân khấu để cùng trao cho nhau kỷ vật của tình yêu trước sự hiện diện chứng kiến của toàn thể các quý vị. Chào em chiếc nhẫn thiêng liêng trong ngày vui lứa đôi. Chào anh chiếc nhẫn thiêng liêng trong ngày vui lứa đôi rực rỡ, cùng hát lên lời trái tim giữ tình yêu dâng song thân yêu dấu, tặng đó hoa hồng ngát hương giữ tình yêu chung vui với mọi người, lòng bồi hồi giao thương nhớ. Tình yêu bơ ngơ giấc mơ hồng, để một ngày tình kết trái nhịp rộn ràng tim say đắm với tình yêu. Từ nay đôi ta sẽ mãi mãi bên nhau, mãi mãi bên nhau trong cuộc sống. Từ nay đôi ta sẽ mãi mãi bên nhau, mãi mãi bên nhau suốt đời. Mênh mông chỉ mong cho ta lớn khôn nên người, chỉ mong nhìn thấy nụ cười của ta. Dù cha ra sao vẫn luôn là đấng sinh thành, dù mẹ làm sao vẫn luôn mang nặng đẻ đau. Chỉ một giây thôi nhắm mắt quên cuộc đời, hãy nghĩ suy lại những việc làm của ta. Chỉ một giây thôi nhắm mắt quên tất cả, nghĩ tới cha mẹ vẫn đang đong đầy yêu thương. Chỉ một giây thôi nhắm mắt quên cuộc đời, hãy nghĩ suy lại ta tìm mẹ nơi đâu. Chỉ một giây thôi nghĩ đến cha một lần, dấu vết chân chim vẫn đang từng ngày mong. Các
vị khách quý cùng toàn thể các ông, các bà, cô dì, chú bác, hai họ huấn luyện. Hôm nay là ngày nàng đám cốt được sự thống nhất của hai gia đình cũng như hai họ. Hai gia đình tổ chức đại lễ mừng hạnh phúc trăm năm cho hai cháu Hiếu và Thơ. Theo phong tục tập quán của địa phương, buổi sáng ngày nay gia đình bà Hiếu cũng như bọn nhà trai đã tổ chức nghi lễ chính thức được đón cháu cho Thơ về làm dâu con gia đình ông bà Hiếu và là cháu dâu của các cô bố bà bọn nhà trai. Trong buổi tiệc chúc mừng hạnh phúc trăm năm của hai cháu nay, thay mặt cho bọn gái chúng tôi chân thành cảm ơn gia đình của bà Hiếu cũng như toàn thể các cô ông bà của bọn nhà trai đã tạo điều kiện thuận lợi nhất, làm tốt những công việc đầy đủ nhất về nghi lễ theo tục tập quán của địa phương. Vị đại biểu cùng các vị khách quý cùng toàn thể quan viên hai họ lớn tâm chúc mừng ngày tiệc chúc mừng hạnh phúc trăm năm của hai cháu buổi tiệc ngày nay. Xin cảm ơn. Tổ chức hôn lễ cho hai con chúng tôi là cháu Hà Thơ và Trung Hiếu. Đầu tiên cho phép tôi được thay mặt gia đình gửi lời cảm ơn và lời biết ơn chân thành nhất, lời chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất tới toàn thể quý vị có mặt trong hôn trường ngày hôm nay. Và khi thưa quý vị, người ta nói rằng yêu nhau mới đúng cũng neo, mới sống cũng đôi, ngàn nghèo cũng qua, yêu nhau chẳng ngại đường xa, một lần gặp gỡ bằng ba bốn lần. Vâng, đúng thế thưa quý vị, tình yêu thì mãi mãi vẫn là tình yêu và không có thể gì để tan cả nổi được tình yêu trong mỗi đứa đôi của tuổi trẻ chúng ta ngày hôm nay. Vượt qua tất cả để có được cái sự vui sum họp ngày hôm nay, mảnh đất của quê hương Nam Định, mảnh đất của những vị anh hùng xuất thân ra từ đất nước của chúng ta như tiền sống năm 30 này, rồi là những người mà vui sum của đầu tiên như Phạm Tuân, rồi mảnh đất thanh niên quê hương chúng ta là những cánh đồng lúa trải dài vô tận, mảnh đất vùng biển mặn mòi những dân đáng yêu ở quê hương Nam Giang, Bắc Giang, mảnh đất của vùng ngày xưa chúng ta gọi là Hà Bắc, quê hương Quan Họ với những tiếng ru ngọt ngào và em ơi thương con đã từng cả cánh đất hồ đã từng quê nhau sống cho là chút nào, nhất là hai con của tôi còn rất trẻ, vẫn còn phải cố gắng thường xuyên và cố gắng mãi mãi để vun đắp cho tình yêu của chúng ta được trọn vẹn, đó là niềm hạnh phúc của các con, cha mẹ, gia đình, anh em, họ hàng, bạn bè cùng tất cả các cụ. Hy vọng các con và các con cố gắng không phải là mong đợi hôm nay mà phải về chứng kiến các cụ, các bà cùng thể anh em và bạn bè gần xa. Đặc biệt hôm nay họ nhà gái từ quê hương Bắc Giang xa xôi về đây trong bầu trời cũng hơi nắng một chút nhưng tình cảm thì dạt dào và kinh thế thì mọi người với tình yêu tràn đầy của con trẻ chúng tôi hy vọng rằng là con trẻ sẽ mãi không phụ lòng công ấy và xin cảm ơn chân thành nhất các cụ ông các bà các bạn gái đường xa xôi về đây dự lễ thành hôn hôm nay của con chúng tôi. Một lần nữa cho chúng tôi được thay mặt gia đình gửi lời cảm tạ với một lời chào trân trọng tới toàn thể hội hôn. Chúc quý vị sức khỏe, bình an, hạnh phúc. Xin chào, cảm ơn. Thưa các cụ bề trên, ngày hôm nay trong giờ phút thiêng liêng và tràn đầy hạnh phúc này, có lẽ rằng các bạn trẻ Trung Hiếu và Hà Thơ của chúng ta cũng không thể nào quên được công ơn sinh thành giữa cực trời biển của những bậc làm cha làm mẹ, những người đã tỏ tận hôn sớm để dành tất cả những gì còn ngọt nhất cho các bạn trẻ của chúng ta có được giây phút như ngày hôm nay. Và ngày hôm nay một lần nữa cùng bày tỏ lòng yêu kính tới những bậc làm cha làm mẹ. Ngay sau đây trân trọng kính mời cô dâu và chú rể cùng nhau dâng rượu lên cha, dâng rượu lên mẹ. Xin được trân trọng kính mời. Vâng, thưa quý vị, lúc ở đây trên sân khấu của trung tâm tình huống Đại Phúc nhà hàng 30 tháng 6 nơi đang tôn vinh tình yêu của đôi bạn trẻ Trung Hiếu và Hà Thơ, quý vị chúng ta đang được chứng kiến những hình ảnh cô dâu và... Mời bạn nâng ly ta cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng, mình mừng cô dâu chú rể thương nhau chúc họ hạnh phúc nè. Yo!
nha bà con ơi, nâng ly lên nè, vui cùng cô dâu chú rể mới nè. Ok, 1, 2, 3 vô. Uống vui vẻ nha, uống say mà không được xỉn nha, nhớ đó nha. Ok. You got away with me. Somehow you got me to believe in everything that I could be. I gotta say, you really got away. You got away. Only love can do.
as the dawn is breaking. Face to face and a thousand miles apart, I've tried my best to make you see there's hope beyond the pain. If we give enough, if we learn to trust, but only love can save. Try again or walk away, but I believe for you and me the sun will shine one day. So I just play my part, pray you'll have a change of heart. Thì lâu đài mang tên tình ai,
lâu đài mang tên tình ai.